Kính chào toàn thể quý vị, các bác cùng anh em. Thưa quý vị, các bác cùng anh em, hôm nay em Tiến lại về được một mẫu loa đến từ Nhật Bản, hàng nòi. Đó là mẫu loa BMB, được sản xuất tại Made in Nhật Bản, các bác nhé. Bây giờ mời quý vị, các bác anh em chúng ta hãy cùng em đi ra tham quan đôi loa và cũng như test âm thanh báo giá cho toàn thể quý vị, các bác cùng anh em. Thưa quý vị, các bác cùng anh em, đây là một mẫu loa kết hợp để làm loa lời cực kỳ là hay, tốt, giá quá rẻ luôn. Đến từ Nhật Bản các bác nhé. Cấu hình sử dụng đánh cổ tơ kép, đánh cổ tơ kép. Cái bát của nó giống kiểu nó giống như là BMB 252V đấy các bác nhé. Cái bát của nó y vậy. Thưa quý vị các bác cùng anh em, đây là một cái loa bát có đường kính là 20, chất liệu màng giấy kết hợp sợi thủy tinh các bác nhé. Và cái gân là gân mút, và đây là một loa tép giấy các bác nhé. Cái loa tép này được làm trang bị rất kỹ nữa. Bên trong của nó đựng vào một cái bầu rất là tròn và to bên trong, các bác nhá. Và đây là một cái lỗ thông hơi. Đây là xung quanh của thùng loa thì rất là đẹp, đôi loa rất là đẹp. Đôi loa BMB model là CSX21R các bác nhá. Em đọc lại này. Đây, loa BMB model là CSX21R. Có trở kháng 8 ohm, công suất 200W các bác nha. Công suất là 200W trên một thân thùng loa đấy. Made in Japan các bác nha, 200W trên một thân thùng loa. Dòng loa này kết hợp, ví dụ như nhà các bác có một đôi loa nào đó bát 20, 25, 30, 40. Ví dụ như có một đôi rồi mà chúng ta cần thêm đôi này và đấu lối tiếp vào với nhau. Đấu lối tiếp vào với nhau để làm hỗ trợ khi chúng ta nghe nhạc cũng như là hát karaoke, nó hỗ trợ về giải tép và giải lời của âm thanh. Rất là hay các bác nha. Và hát karaoke thì chúng ta phải lưu ý giúp em, đó là chúng ta cần phải có hai đôi loa các bác nha. Khi hát karaoke, bất cứ một dòng loa nào chăng nữa, chúng ta cũng cần phải có hai đôi loa. Đấy, một đôi loa to, một đôi loa bé, để chúng ta hỗ trợ lời cho nhau. Đấy, khi chúng ta thể hiện karaoke thì nó mới hay được các bác nha. Rồi, và tiếp theo là bên này thì cấu hình thoạt đầu tiên thì các bác nhìn thế này, em để nguyên căng nhé. Còn trong cấu hình video thì em sẽ vừa giới thiệu cũng như là vừa báo giá cho anh em xem và tổng quát đôi loa. Tổng quát đôi loa quá đẹp luôn, quá xuất sắc luôn anh em nhé. Một đôi loa tuyệt vời, không còn gì để nói các bác ạ. Quá đẹp, quá xuất sắc, đẹp cực kỳ luôn. Rất tuyệt vời nhé. Được sản xuất tại Nhật Bản nhé. Đây là vế L và vế R, vế chuẩn của nó các bác nhé. Thì thưa với quý vị các bác cùng anh em, đối với đôi loa BMB model là CSX21R này, em Tiến có cái giá bán là 3 triệu đồng một đôi các bác nhé. 3 triệu đồng một cặp loa BMB như thế này, quá rẻ phải không các, phải không quý vị các bác cùng anh em, quá rẻ nhé. 3 triệu đồng các bác sẽ sở hữu được một đôi loa cực chất rất là hay. Và tiếp theo trong video clip này thì em Tiến đưa vào một con âm ly, đó là con âm ly Luckman model LV103, sở hữu sò công suất, đó là 4 con sò than xanh đen nằm ở đây và hai cái bóng đèn này nó tương xứng với lại sò công suất của hai bóng đèn này nó tương xứng với lại 4 con sò than xanh đen các bác nhá. Công suất là 220W, đánh vừa sò bóng đèn, vừa sò than xanh đen. Công suất 220W, điện 100V, trơm đi đẹp xuất sắc luôn anh em nha. Đẹp xuất sắc luôn. Anh em soi thêm em soi kỹ cho anh em này. Mặt mũi là không tì vết luôn, xuất sắc luôn anh em nha. Quá đẹp, quá chất. Trơm đi này em Tiến có cái giá bán là 4.600.000 đồng các bác nha. 4.600.000 đồng. Các bác sẽ được sở hữu một con âm ly Luckman model LV103, vừa chạy bóng đèn vừa chạy sò than. Chúng ta thử hình dung thôi, cái bóng đèn nó chạy âm thanh rất là ngọt các bác nha, cực kỳ ngọt và sắc luôn. Và bây giờ thì em Tiến kính mời quý vị các bác cùng anh em chúng ta hãy đến với buổi test âm thanh cho bộ loa BMB CS em vừa giới thiệu á, giới thiệu xong quên tên luôn. Bây giờ mời anh em chúng ta cùng lắng nghe âm thanh và bộ phối ghép em đã báo giá cho quý vị cùng anh em nhé.
lòng bao nỗi nhớ. Trời làm cho ướt áo em thơ, mưa rơi từ bao giờ. Tình yêu đó phôi pha vào sương gió, những đêm mưa tính nhỏ, gợi nhớ thuở hồng trần, tâm tình thường hay ngỏ. Trường tan về chung phố những lúc trời chiều đổ mưa. Mưa rơi qua phố buồn, chạnh lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn ngày xưa. Đường mưa ướt ê chề, cùng đưa đón nhau về, ấm đôi nằm tình trẻ. Một người xa cuộc đời, một người đêm tay gối, chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa bao tim, dù anh vào kỷ niệm thao thức chọn cả một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, ngõ hồn mưa ngậm lâu. Nhưng vẫn nhớ nhau buồn, biết em giờ có buồn. Và từ đó những đêm trời mưa gió, thấu chân người tính nhỏ, nuôi nấng cả ngần đời mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường ai lối, mưa gió về buồn nào. Mưa rơi qua phố buồn, chạnh lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn vương. Ngày xưa đường mưa ướt ê chề, cùng đưa đón nhau về, ấm đôi nhân tình trẻ. Một người xa ngang cuộc đời, một người đêm tay gối, chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa muôn tim, dù anh vào kỷ niệm thao thức chọn cả một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, ngõ hồn mưa ngập lâu. Nhưng vẫn nhớ nhau buồn, biết em giờ có buồn. Và từ đó những đêm trời mưa gió, thâu chân người tính nhỏ, nỗi nóng cả một lời mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường ai lối, mưa gió về buồn nào. Nuôi nóng cả ngập lời mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường hai lối, mưa gió về buồn nào.